okay, this is kind of strange to me. Đây là một cái điều. The disciples were walking with Jesus. Những cái môn đồ đang đi theo Chúa Giêsu, They were hearing all of his messages. họ cũng nghe tất cả những cái điều của Chúa Giêsu giảng, And they heard Jesus tell a parable of him being a king on a throne. và họ cũng nghe Chúa Giêsu giảng về việc Ngài là vua ngồi trên ngai. And this king accepted certain people based on what they did. Và vua ngưỡng và tiếp nhận những gì mà con người làm, And he rejected the others for what they didn't do. và từ chối những người vì những việc mà họ không làm. And he heard the message of taking care of the poor. Rồi họ cũng nghe những cái sứ điệp về việc phải chăm sóc quan tâm đến người nghèo. And they heard the message of healing the sick, taking care of the sick. Rồi cũng nghe những cái sứ điệp về việc quan tâm đến những người bệnh, chăm sóc cho người bệnh. And they heard Jesus tell the world, tell the people in Jerusalem what mattered to him. Và họ cũng nghe rằng là Chúa Giêsu nói với những người ở Jerusalem về những điều vậy. He made it very clear in that parable. Và nói rất là rõ ràng trong cái ví dụ đó. He said what matters is taking care of the poor. Và biết tầm quan trọng trong việc chăm sóc cho người nghèo. What matters is feeding people and giving drinks to people. Rồi ban cho người nghèo ăn, rồi cho người nghèo uống nước. This is what Jesus cares about. Đó là những điều mà Chúa Giêsu quan tâm. So the disciples must have been like, Nên là lúc này các môn đồ hơi bối rối. he told us that the poor is always with us Chúa Giêsu nói là các người nghèo thì luôn luôn ở xung quanh mình. and not to care about that. Rồi bây giờ thì không có quan tâm đến điều đó. This happened right after Jesus told the disciples that parable. Và cái câu chuyện này xảy ra sau khi mà Chúa Giêsu giảng cái ví dụ đó. And then he went to that person's house. Giảng xong một ví dụ và đi đến nhà của một người. And at that house, the woman poured that anointing. Tại ngôi nhà Poured that đó, oil on his head. người đó đã đổ cái dầu quý giá ra để tiếp chân Chúa Giêsu. Jesus said, don't bother him. Và Chúa Giêsu lại nói các môn đồ thôi đừng có làm phiền người đó. Don't worry about the poor right now. Bây giờ đừng có quan tâm tới người nghèo. She's doing something very good for me. Người nữ đó đang làm một điều rất là tốt đẹp cho ta. And I was like, what just happened? Và tôi nghĩ là tôi chỉ biết chuyện gì And xảy then ra. it hit me. And then it came to me. I suddenly understood. Và tình linh thì lời Chúa đến và tôi hiểu ra. All these things are excellent. Đây là những điều rất là tuyệt vời. Going to the nations is important. Việc đi ra các hôn dân rất là quan trọng. He told us, go into all the world and preach the gospel. Ngài nói chúng ta các hôn dân giảng tin lành cho hôn dân. He said, heal the sick. Ngài nói là hãy chữa lành. He said, feed the hungry. Cho những người đói ăn. These are very important to God. Đây là những điều rất là But he was quan trọng đối với trying Chúa to Trời. teach his disciples something else. Cũng muốn dạy cho các môn đồ điều khác nữa. He was saying, think a little bit deeper. Đó là họ dạy cho họ những cái điều I'm quan trọng. trying to teach you something here. Ta đang muốn dạy cho các con một số điều ở đây. What's even more important than all these wonderful things Những điều quan trọng hơn những cái điều is that place of abandoned love before Jesus Christ. That place of love and passion before Jesus Christ. Cái tình yêu dồi dào và cái tình yêu này đam mê dành cho Chúa Giêsu. Those two young women were dancing a song, dancing up here. Hai người chị em mà nhà múa ở đây. And the song was about pouring out our oil, pouring out our worship before the Lord. Bài hát nói về cái sự tuôn đổ, This sự thờ phượng ra this costly ointment, this costly oil. Và có cái sự sức dầu ra. And I realized God was doing something here. He was teaching them something. Và tôi nhận ra là Chúa đang dạy dỗ chúng ta điều gì đó đây. And He was teaching me something too. Và Ngài cũng dạy dỗ cho tôi một điều gì đó. Son, I am a king. Con trai và con gái ta là vua. Son, I do care about the lost and the world out there. Ta quan tâm đến những linh hồn hư mất. And you will go for me. Và con sẽ đi ra cho ta. But what I want you to know first Nhưng mà điều mà ta muốn con is my love. đó là tình yêu của ta. I want you to know that I'm a king of passion. That I'm a king of love. Ta là vua của tình yêu thương. I'm not a stern king, an angry king. Ta không phải là một vua mà chỉ là cái tượng hay là một vị vua lúc nào cũng tức giận. I'm not a mean, mad king. Không phải là vị vua lúc nào cũng nổi giận. I'm not a king that desires to condemn people. Ta không phải là vị vua mà định tội người khác. I am not power hungry.
ta không có ước ao quyền năng. I don't want to control people. Ta không phải là vô mà kiểm soát người khác. I don't want to make them follow me. Ta không phải là buộc họ phải đi theo ta. I want to get to their heart. Nhưng mà ta là người vua muốn ở trong lòng I want to give them love. Ta muốn ban cho họ tình yêu thương. I want to wash their feet. Ta muốn rửa chân cho họ. I want to serve them. Ta muốn hầu việc họ. I want to forgive them and it's that very thing Đó là một điều rất là that empowers us trang bị to feed the hungry. để cho chúng ta có That thể empowers us có ban cho chúng ta sức mạnh to preach the gospel. đi cho người nghèo ăn. Because we're not going out of fear. Chúng ta không đi ra trong sự sợ hãi nữa. Oh God, if I don't go, Chúa ơi, nếu mà con không đi, if I don't go, I'm going to go to hell. nếu mà con không đi ra, tôi dẫn tới là Or maybe you're going to be mad at me. hay là con không đi thì Oh dear God. Chúa ơi, con sợ quá. The reason why we go Lý do mà chúng ta ra đi is because God loved us so greatly. đó là bởi vì Chúa yêu thương chúng ta. Không phải chúng ta xứng đáng. We were broken. Chúng ta là những người được. We had no hope in this world. Trước đây chúng ta là những người không. People have rejected us. Người ta đã từ chối chúng ta. People have abandoned us. We were afflicted. We were cast away. Chúng ta bị người ta đuổi đi. Satan got us in bondage. Chúng ta đang ở trong cái lúc trước đây chúng ta ở trong cái sự cầm buộc. But he said, I want them. He said, I love them. He said, I'll thế gian cũng đã từng die for them. Chúa Giêsu nói với họ rằng là He said, I'll accept them. Chúa yêu thương họ. I'll love Yêu thương them. tất cả mọi người. I'll give them my kingdom. Ta sẽ ban lương phúc cho họ. I'll give them my possessions. Ta sẽ ban cái cơ nghiệp của ta cho I'll họ. give them an inheritance. Ta ban cơ nghiệp của ta cho họ. They're lost. Những linh hồn hư mất. But I'm going to find them. Ta sẽ tìm kiếm họ. I'm going to chase them down. Ta sẽ tìm kiếm họ. That's why he came out of heaven. Thế mà Ngài đến từ trời. Not to just get something done. Not just to do a job. Không phải là để làm một công việc gì. He came out of heaven with fire in his eyes. Còn Ngài đến là trong lửa. Like in the book of Revelation. Ở trong sách Khải Thị. There was fire in his eyes. Có lửa trong mắt của Ngài. He came with love in his heart. Khi đến có tình yêu thương trong lòng. I don't think the Father said to Jesus, you have to go. Tôi nghĩ rằng là cha nói với Chúa Giêsu là con And phải đi. Jesus said, oh God, I have to go. Chúa Giêsu nói con phải đi. I have to go and die for them. Con phải đi để chết cho họ. I don't want to go. Tôi muốn đi. I don't think Jesus was that kind of son. I think Jesus said, yeah, I'm going to do that. Tôi không nghĩ Chúa Giêsu đã có. This is my son. Nhưng mà Chúa Giêsu nói là vâng con sẽ đi. So with love and with passion in Jesus' heart. Và Ngài bày tỏ thì Chúa Giêsu Ngài. It drove him to leave heaven. Và khi mà Ngài He left perfection. khi mà Ngài xuống trên And đất này, he came with us Ngài bỏ thiên đàng here on this earth. chúng ta trên đất này. He put on our skin. Ngài mặc lấy thân thể giống như chúng ta. And nobody recognized him as God. Và không ai nhận ra Ngài là Đức Chúa Trời. He was just a regular man. Ngài được xem như là một con người. Nobody honored him as God. Không ai tôn trọng Ngài hay tôn kính Ngài giống He như was Đức Chúa just Trời. another man. Chỉ là một người bình thường. He had to be a baby. Ngài phải là một đứa trẻ. He had to be dependent on his mother. Phải trong sự thuần phục. He left a lot. Mẹ của mình cho mẹ của mình. He sacrificed a lot. Ngài đã hy sinh rất là nhiều. But it was always the joy that was set before him. Nhưng mà trong Ngài luôn luôn có sự của mình. He saw your face. Ngài thấy gương mặt của He chúng ta. saw your face. Ngài thấy gương mặt của chúng ta. He saw your face. He saw your face. Ngài thấy gương mặt. Every time he was whipped, every time he was beaten, every time they spit on him, every time they said bad words to him, he saw your face. Thì Ngài thấy gương mặt của chúng ta. He said, I gotta go. Ngài nói là ta phải đi. He said, I gotta go. Ta phải đi. I'll do anything. Ta phải làm nhiều. Just so I can embrace them. Ta phải đến và ôm Just họ. so I can welcome them. Ta phải đến chào đón I'll họ. do anything. Ta phải làm. And when we receive this love into our hearts, Khi mà chúng ta nhận lãnh tình yêu của Chúa Giêsu vào lòng you của chúng can't ta, stop going to the nations. chúng ta không thể dừng lại. You can't stop telling people about Jesus. Không thể giữ yên lặng mà không It doesn't matter how many people throw stones at you.
throw rocks at you. Không cần biết là có bao nhiêu người sẽ ném Doesn't matter how many people call you a fool or bao nhiêu stupid. người gọi chúng ta là những kẻ ngu ngốc. Doesn't matter how much pain you go through. Không cần biết chúng ta trải qua bao It nhiêu doesn't even matter if you die. hay là ngay cả khi chết. Because you have love in your heart. Nhưng mà tất cả điều đó không có ý nghĩa gì. The Apostle Paul said this. Tình yêu của Chúa Giêsu không là. Well, he was one of the most persecuted saints Phaolô nói như vậy. in this Bible that we read. Qua rất nhiều sự bất mới nhất ở trong Kinh Thánh. He was beaten. Ông bị đánh. He was spit at. Ông bị nhổ. He was left naked. Ông bị bỏ cho lỡ rồi. He was on a boat and he was shipwrecked. Ông ở trên thuyền và thuyền bị chìm. But the Apostle Paul said this. Nhưng mà Phaolô nói này. It's the love of Christ that controls me. Tình yêu thương của Chúa Giêsu ở trong tôi kiểm soát tôi. He said, woe is me if Hãy cho tôi nếu mà tôi không nói với Chúa I can't imagine not telling people about Jesus. Tôi không thể mà không ngừng. I can't imagine not coming to the Philippines and preaching and speaking to you guys. Tôi không thể tưởng tượng việc đến Philippines mà nói chuyện với nhiều I can't imagine living an ordinary life anymore. Living a normal life. I can't imagine that. Tôi không có tưởng tượng là sống một cuộc sống bình thường. With Jesus, even the greatest sacrifices Tôi thấy là Chúa Giêsu đã hy sinh rất là lớn lao. are like nothing Tôi so với tôi chẳng là gì cả. in light of His love and His grace. Tôi chẳng là gì cả so với tình yêu thương của Chúa Giêsu dành cho tôi. It's like His sacrifice isn't even anything anymore. Không phải những cái điều này không phải là It's tôi like, yes, lớn lao. this may be hard, this is a sacrifice, Có thể đây là cái sự khó khăn, đây là sự hy sinh. but I wouldn't rather do anything else. Tôi không có làm gì cả. You couldn't make me do anything else. Chúng ta không phải làm điều gì cả. I'm living the life right now that I was always meant to live. This is the life I was born for. Đây là cái cuộc sống mà tôi được sinh ra để dành cho nó. When I was drinking alcohol and smoking drugs, Uống rượu hút thuốc. when I was going from relationship to relationship, Cái tôi có nhiều cái mối quan hệ khác. when I was making money, Cái tôi là làm kiếm tiền. and I was the God of my life, Và tôi là Chúa của chính mình. it's nothing. Cái này không có ý nghĩa gì cả. It's nothing Không có ý nghĩa gì cả. compared to the presence of God. So với sự